Chào tất cả các bạn. Thì các bạn thấy rằng là vừa nãy mình đã chẻ tre. Ở hôm nay mình có dự định là đi câu cắm cá lóc, cho nên là mình sẽ làm vài cái cần. Thì hôm nay tiện thể đây mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái cần câu cắm cá lóc luôn. Mùa này là mùa nước lên, nước là nó tràn đầy các cái bờ ao rồi. Chúng ta có thể đi cắm ven các cái bờ ao. Ok, thì dụng cụ để chúng ta làm cái cần câu cắm cá lóc rất là đơn giản. Thì những thứ này là các bạn phải mua này, ví dụ như là lưỡi. Đây các bạn xem là lưỡi mình sử dụng là loại này. Đây cỡ nó như thế này. Đấy. Lưỡi này thì một hộp có giá dao động từ 10 đến 15 ngàn, rất là rẻ. Một hộp như thế này thì cũng khá là nhiều lưỡi đấy. Tiếp theo là chúng ta cần cước này. Cước thì các bạn mua một cuộn thế này khoảng tầm 35 đến 50 ngàn, tùy cái chất lượng của cước. Ở đây thì mình mua cái loại rẻ tiền thôi. Cước này thì cũng không cần to lắm. Nói chung là các bạn thấy nó đủ chắc chắn là được rồi. Rồi chúng ta cần thêm một cái con dao. Đây, cần thêm một con dao cắt chỉ để lát nữa chúng ta cắt những cái phần cước dư đi. Tiếp theo là chúng ta cần có cần câu. Ok, thì vừa nãy mình cặm cụi chẻ tre. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách làm cần nhé. Đây, làm cần câu thì mình hay dùng là tre. Nhưng mà nếu mà các bạn không có tre thì các bạn có thể sử dụng dâm bụt cũng được, hoặc là cái cây gì mà nó đủ dai, đủ dẻo là được rồi. Thì khi mà chẻ tre này thì chúng ta sẽ chẻ như sau. Cái thanh tre thì nó cũng vừa nhá, nó đừng có nhỏ quá sợ nó gãy. Đây thì thanh tre mình chẻ thì nó cũng khoảng bằng ngón tay út đấy. Tùy cái độ dày, độ mỏng của cái cây tre này nữa. Ở trên đầu này thì chúng ta chặt bằng đi. Sau đó chúng ta khoét hai cái chỗ này để chúng ta cột cước vào. Cái thân cây tre thì các bạn vuốt cho nó khỏi những cái cạnh sắc đi, chứ không là nó cứ đứt tay đấy. Đấy. Chỗ này các bạn có thể bào mỏng để tăng cái độ uốn dẻo của nó. Ở phần cuối này thì các bạn chỉ chặt cho nó nhọn để khi mà chúng ta cắm xuống đất thì nó dễ dàng cắm vào thôi. Đấy, rất là đơn giản. Ở đây thì mình đã chẻ 10 cây tre, mất khoảng tầm 30 phút để chẻ hết đống này. Còn nếu mà bạn nào lười thì lên chợ mà thấy họ bán sẵn cái cần câu cặm thì mua về luôn, khỏi cần chẻ, cần cột gì cho nó mất công. Tiếp theo chúng ta cần có vài cái sợi dây chun này. Để làm gì? Để lát nữa khi mà chúng ta cột vào á, cái dây nó thòng lòng thì chúng ta sẽ dùng cái dây chun này chúng ta cố định cái lưỡi cái dây vào trong cái cây tre này. Cầm cho nó gọn. Ok, mồi câu thì thông thường mình câu cắm thì mình sử dụng mồi dế. Ở đây chúng ta không có dế to, mình sử dụng cái loại dế bé bé này, dế cho chim ăn. Dế này cắm cũng được. Nhưng mà có con dế to hơn thì nó sẽ hiệu quả hơn. Ngày xưa đi câu vất vả lắm. Mỗi lần đi câu là phải đi đào dế cơ. Bởi vì ngày đó là người ta chưa có tiệm bán chim, bán dế phổ biến như bây giờ. Bây giờ chỉ việc lên chợ, mua 5 ngàn, câu tẹt ga luôn. Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách cột này. Rồi thì để cột một cái cần câu cặm thì rất là đơn giản thôi. Ở đây mình đã cột sẵn một cái cần cho các bạn dễ hình dung. Các bạn thấy rằng là cái cần của mình dài khoảng 70 cm. Thì mình cột một cái đoạn cước khoảng tầm 1 gang đến hơn 1 gang tay. Khi mà các bạn cắm cái cần này xuống đất thì thông thường nó sẽ ngập đến đây. Các bạn cột như thế này là vừa rồi. Công việc đầu tiên là chúng ta sẽ cột cước vào trong cái lưỡi hoặc là cột cước vào trong cái đầu cần. Theo thói quen thì mình thường cột cước vào đầu cần trước. Các bạn cứ cột làm sao cho nó chắc chắn là được.
Còn bạn nào chưa biết cách cột thì có thể tham khảo cách cột của mình. Đây các bạn chừa ra một đoạn cước khoảng tầm 15 cm nhé. Rồi các bạn cầm vào đây. Các bạn đặt vào cái đầu cần như thế này. Sau đó các bạn lấy ngón tay cái các bạn đè lên chỗ này. Các bạn vòng nó lên. Vậy là ở bên dưới ngón tay cái của các bạn đã tạo thành một cái thòng lọng nhỏ này. Đấy. Bây giờ các bạn quấn cái sợi dây ngắn vài vòng. Rồi, các bạn cầm cái sợi dây ngắn này, các bạn luồn vào trong cái thòng lọng ở bên dưới ngón cái. Đây mình đổi tay cho các bạn dễ quan sát này. Đây chúng ta luồn vào đây nhá. Rồi chúng ta cầm cái sợi ngắn này chúng ta kéo ra. Kéo căng cái sợi ngắn. Rồi tiếp tục kéo căng cái sợi dài. Đấy, nó sẽ siết lại như thế này. Các bạn siết cho nó chặt. Các bạn có thể cột thắt nút 1-2 nút cho nó chắc chắn, chứ mất công là khi cá nó giật nó kéo một cái cả lưỡi cả dây đều ra đi, còn lại mỗi cái cần rồi các bạn lại lên các bạn than phiền mình. Thế này là chắc chắn rồi. Bây giờ chúng ta cắt đi cái phần dây thừa cho nó thẩm mỹ. Bây giờ tiếp theo là chúng ta sẽ cột lưỡi. Các bạn đo khoảng tầm là 1 gang đến hơn 1 gang tay. Ví dụ lưỡi chúng ta cột ở đây đi. Muốn cái lưỡi là nó đến đây thì các bạn phải chừa ra một đoạn cước dài khoảng 15 cm nữa. 10 đến 15 cm. Bỏ cái này sang một bên cho nó khỏi rối này. Rồi chúng ta cột lưỡi. Lưỡi thì có rất là nhiều cách cột và mỗi loại lưỡi thì có cái cách cột riêng. Ở đây cái lưỡi này nó không có cái chỗ để chúng ta sâu cái sợi cước vào, cho nên là mình sẽ cột theo cách của mình. Đây, các bạn đặt cái lưỡi xuôi chiều như thế này nhé. Đấy, các bạn chừa cho mình một đoạn khoảng tầm 15 cm này. 10 đến 15 cm. Cái tay của các bạn bấm vào như thế này. Sau đó các bạn vòng cái dây này lên. Thì ở chỗ này nó tạo thành một cái thòng lọng nữa này. Các bạn quấn cái sợi dây ngắn này vòng quanh đây vài vòng. Rồi các bạn lấy cái sợi dây ngắn này các bạn tiếp tục luồn nó vào trong cái thòng lọng. Đây, kéo xuống, giữ căng sợi dây ngắn, sau đó kéo sợi dây dài thì nó sẽ siết lại này. Đấy, như thế này là rất là chắc. Rồi, muốn chắc chắn nữa thì các bạn sử dụng đến cái que. Que này thì chúng ta có thể lấy cái cây tre hoặc là cái cây đũa cũng được. Chúng ta siết như thế này thì nó chặt mà nó đỡ đau tay. Siết, ok, sau đó lấy cái lưỡi câu, móc vào cái que này, kéo như thế này. Đó, giật vài cái cho nó chắc chắn luôn. Rồi, bây giờ chúng ta cắt bỏ cái phần thừa đi cho nó thẩm mỹ. Ok, vậy là chúng ta đã cột xong. Bây giờ thì cột xong mà không cố định cái lưỡi này lại á, là nó sẽ vướng với những cái lưỡi khác. Đấy, nó sẽ gây rối. Do đó chúng ta dùng một cọng thun. Chúng ta quấn lại khoảng tầm 2 đến 3 vòng gì đấy. Để chúng ta nhét vào. Rồi, chúng ta móc cái lưỡi vào cái cọng thun. Vuốt cái cọng thun xuống cho nó căng cái dây. Ten. Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn luôn cho các bạn cách móc con dế vào trong cái lưỡi câu này, để nhỡ may mà khi mà chúng ta đi câu mình quên hướng dẫn. Đây, dế nhá, chẳng hạn ở đây mình có một con dế này. Đấy. Các bạn móc vào cái mai của nó này. Đừng có móc vào cái đầu của nó kẻo nó chết đấy nhá. Các bạn móc lên như thế này. Đấy. Thì con dế của chúng ta vẫn còn sống. Ok, thì các bạn chỉ việc cắm cái cần này, cắm xiên xuống như thế này. Đó. Cho cái con dế này là mặt nước. Đừng có cho con dế ngập nước kiểu nó chết mất. Hoặc là để cho con dế cách mặt nước khoảng 1 đến 2 cm. Bởi vì khi cá lóc nó thấy á, nó ăn là nó nhảy lên nó tớp một cái. Đấy, tức là nó dính. Con cá lóc thì các bạn biết rằng cái răng của nó giống như răng con mèo vậy, rất là sắc. Mồm của nó tớp.
Lực của nó rất là mạnh. Đấy, nó cứ nhịp nhịp như thế này. Chúng ta ra thấy cứ nhịp nhịp như thế này là vui rồi. Rồi, bây giờ chúng ta chuẩn bị đồ nghề để chuẩn bị đi câu thôi. Mình sẽ câu trong cái hồ mà ở hôm trước mình có làm cái clip là đi bắt cua đồng đấy. Các bạn thấy rằng là cảnh rất là đẹp, nhưng mà đấy là cái mùa nước cạn, còn bây giờ thì nước mênh mông rồi. Rồi, chào tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở cái phần tiếp theo của cái video.